cá này. Cắm. Ồ, chi ạ. Lao đầu theo. Bạn sợ nè. Đây chi đây là màu hường à? Ờ. Dai. Rằng bố đánh nhau mỗi tối bạn chứ. Thôi à? Ui, một đấm nữa. Đó. Ôi giờ không ăn được. À. Bạn. Bạn yên tâm, bọn này nó xuống, đấy xuống là chết hết rồi mà. Rồi. Cái gì đấy? Đó, qua. Pem. Ui giời. Đâu, sức lực của thằng khác còn của tôi đâu bạn vô đời ạ. Làm. Tôi làm quả táo trên tí ơi. Tôi đánh rồi thế. Rồi. Ô. Chắc. Ô, nào mới chơi rồi. Đánh nhau chóe. Đây, bạn đến tôi. Đó, liếm lên. Kìa. Tôi liếm luôn, con gì bạn. Ở đây nè. Rồi. Rồi. Ô bạn ơi.
Phải không? If you hit a wall, hit it hard. Bảo ơi. Kìa. Liếm đi bạn. Gọi đó. Tôi vừa lên liếm nó liếm tôi luôn. Kìa. Who needs a beat down? Về đi, cứu, cứu. Hả? Let's get to the fun part. Rồi nhá. Rồi, tiếp tục. Đưa tập tục. Five, stand for button. Rồi. Thử miếng bay vô này. I may be outnumbered, but heavenly odds against me. Ui. Kinh á, liếm kinh á. I'm my own backup. À đây rồi. Liếm mất. Liếm. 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 I'll light up my way. Chấp. Nghe được. Ơ chứ. Nghe được rung không kìa. Ảo thật đấy. Rồi. Tè. Vô đây. Let's get Vô tâm lý cracking. luôn. I may be outnumbered, but heavenly odds turn against me. Rồi, cho đi rồi. Trời ơi. Ai à? Tiếp chơi không ạ? Không.
đẩy à? Thì Láo chứ hả? Gì đây? anh hả? Lên gì đâu? Let's get to the fun Đâu? part. Lên đánh tay à? Chí mạng. Đấy. Nhóc á. Con cẩu của đầu. Ui dồi ôi. Ném cầu đau hết. I'm my own battle. Đâu lên với tao? Thám rồi gọi tao lên chứ. Mình đâu phải phá cái kia gì nữa. Nó cần đi chơi cậu 3 thằng. Rồi, nó là một ra là thằng. Ngặt chết tươi. Được. I'm doing this my way. Tôi tới đấy bạn này. Ôi, đã đau quá. Chết à? Phế mới Không bắn cầu sấm à? bắn rồi. Bắn cái đau rồi. Bắn cái đau rồi. Việc đánh gì đánh đi. Lên đấy. Lùi rất láo nha. Tao vào tao tăng trước cái này. Rồi tăng cái để nó sao cũng vẻ được cơ bản lắm này. Ô trời, một đống nữa đứng như thế mà bắn cầu sấm tịt thì là như nào? You gotta make it. Has been destroyed. Kéo cái bắn cầu sấm không có một miếng đam nào luôn. Đảm bảo lên cái mạng không bao giờ có một cái nam. Đen các bạn.
rồi. Let's get to the fun part. Đây tôi lên đây bạn ơi. Không đánh được thì đánh Milo. Here I come to save the day. Or wreck it. I'm fine with that. Được. À, không lỡ bắn thuốc đi thằng Lào này. Để kèm thắng à? Giờ thẻ. Để kèm thắng à? Luôn trận game hai thằng. Á thằng cũng biết chơi thằng đấy. Phê. Anh tụt à.